Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Nấu Ăn Ngon TV. Hôm nay mình chia sẻ một món rất nhanh và đơn giản nhưng ăn thì rất là cuốn. Đó là món đậu tẩm mắm hành. Và mình áp dụng cái cách chiên đậu nó hơi khác một chút để miếng đậu hũ có cái độ giòn và bùi ngậy hơn. Từng miếng đậu hũ chiên giòn bóng bẩy, được áo một lớp nước sốt mắm hành bên ngoài, rất là thơm. Món này mình có thể dùng để ăn cơm hoặc là để nhậu lai dai thì cũng rất hợp. Bây giờ mời các bạn vào bếp với mình nha. Hôm nay mình đang chuẩn bị là 6 miếng đậu hũ với khối lượng khoảng 600g. Đầu tiên thì mình sẽ thấm bớt nước bên ngoài cho khô để một lát nữa chiên đỡ bắn dầu. Sau đó mình cắt thành 4 miếng vừa ăn. Và gần đây mình thấy có một cái trào lưu, đó chính là ép nát cái miếng đậu hũ ra để chiên. Mình có làm thử thì lại thấy khá ngon và hợp lý, nên là mình sẽ chia sẻ với các bạn. Đó, dùng cái lưỡi dao ép miếng đậu xuống như thế này. Tuy nhiên thì mình sẽ ép một cái lực vừa phải để cho miếng đậu vẫn còn dính vào nhau và không bị vỡ vụn ra nha. Và làm cách này đối với các món sốt thì nó sẽ ngấm gia vị hơn nhiều. Tiếp theo mình chuẩn bị khoảng vài nhánh hành lá. Cái phần gốc hành mình đập dập đi, sau đó cắt nhỏ và để riêng nhé. Và tương tự phần lá thì mình cũng cắt nhỏ ra. Tiếp theo mình đi pha phần nước sốt mắm, bao gồm là 1,5 thìa canh nước mắm. Món này sẽ có hương vị vừa phải, không quá mặn để dễ ăn hơn. Tiếp theo là khoảng 3/4 thìa canh đường. Mình sẽ áng chừng cho cái lượng đường nó bằng 1/2 nước mắm. Mình vẫn thêm vào một xíu bột ngọt nhé, các bạn không ăn thì bỏ qua. Tiếp theo thêm vào 1 thìa canh tương ớt và 3 thìa canh nước. Thích ăn cay thì có thể cho thêm ớt băm vào nhé. Suýt quên, mình sẽ thêm vào tiêu xay để cho nó thơm nhé. Đó, nhiều một chút. Mình pha sốt trước khi chiên để một lát nữa tẩm vào đậu luôn, để giữ được cái độ giòn. Bây giờ mình đi chiên đậu luôn nhé. Dầu ăn của mình hơi đậm màu bởi vì là mình dùng lại dầu đã chiên một lần. Mình cũng hay tiết kiệm kiểu vậy đó. Và mình chiên với mức lửa hơi lớn một chút để cho miếng đậu nhanh vàng giòn bên ngoài nhé. Nói chung là cái cách chiên đậu này thì hợp với những ai mà thích ăn đậu giòn và ngấm gia vị. Đó, khi lật thì mình phải dùng một chiếc vá như thế này này, nếu không thì miếng đậu sẽ dễ bị nát. Và cái độ giòn thì cũng tùy vào mọi người thích ăn giòn đến mức nào. Còn mình sẽ chiên cho miếng đậu được vàng ruộm bên ngoài như vậy nha. Để giữ được độ giòn thì mình sẽ tẩm nước mắm hành luôn nhé. Thêm vào chảo một chút xíu dầu ăn thôi. Vặn lửa vừa và cho gốc hành lá vào phi thơm. Sau đó thì mình đổ cái bát nước sốt mắm vào, đảo cho nó sôi đều lên một cái là mình tắt bếp luôn. Đừng để cạn quá là sẽ bị mặn nha. Sau đó cho hết đậu hũ và hành lá vào luôn. Và lúc này thì đảo thật là nhanh tay để cho sốt nước mắm bám đều nhé. Chỉ khoảng mấy chục giây thôi. Đó, mùi nước mắm hành rất thơm luôn. Vậy là mình đã chia sẻ xong cách làm món đậu chiên tẩm mắm hành. Món này làm nhanh đơn giản nhưng mà hương vị lại rất đậm đà thơm ngon. Nhìn từng miếng đậu hũ vàng óng sốt nước mắm bóng bẩy ngon chưa? Món này mình có thể ăn kèm với cơm hoặc dùng để làm mồi nhậu lai dai cũng được. Các bạn hãy thử theo cách này để thay đổi món cho bữa cơm trong gia đình nhé. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích thì hãy ủng hộ mình bằng cách like và đăng ký kênh. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.